Đây ta ở chỗ nào có mưa, có mình cái chỗ đó mưa, Đại Nam mưa ầm ầm sấm sét không? Chị lo xa quá. Chị khẳng định là miền Tây không có mưa, chỗ tôi ngày nào cũng mưa hết trơn má. Má đừng ghét người ta rồi má kêu ông trời cầu trời Phật đánh người ta nha. Mà phước cái phần của người ta thì ai cũng thấy hết trơn, ai cũng biết hết trơn và ai cũng nhận thức ra được đều đúng sai. Chỉ có mấy đứa mà lưng lẹo như chị tự nhiên cái cầu trời lại Phật cho bị sấm sét ra Đại Nam này kia các kiểu. Trời ơi, ăn nói gì mà nói được. Trong đó khi nhiều khi người thân người nhà của bà cũng là phe đối lập với bà, người ta cũng vô đó có chừng người thân người nhà của bà bị rụng nụ bị sụm nụ ở trong Đại Nam á, thì đừng có đổ thừa người ta nghe chưa? Ác mồm ác miệng, ăn cơm chứ đâu phải ăn xít đâu mà cứ ngồi đó pha phán xét cũng như là đi chê trách người ta. Mình đã giúp gì được chưa? Cái tâm sinh tướng mà cái tướng của mình không đẹp vậy đó là làm gì mình có tâm cũng như làm gì mình có điều kiện để mà gọi là chăm sóc và mua hột xoàn như người ta. Đó, ghét hay thích thì cái quyền của mình nhưng bớt nói lại để cho sang nha chưa, đừng có lên đây mà ngồi sồn sồn sủa cái phước cái phận của người ta thì ai cũng thấy hết trơn, ai cũng biết hết trơn và ai cũng nhận thức ra được đều đúng sai. Chỉ có mấy đứa mà lưng lẹo như chị tự nhiên cái cầu trời lại Phật cho bị sấm sét ra Đại Nam này kia các kiểu. Trời ơi, ăn nói gì mà nói được. Trong đó khi nhiều khi người thân người nhà của bà cũng là phe đối lập với bà, người ta cũng vô đó có chừng người thân người nhà của bà bị rụng nụ bị sụm nụ ở trong Đại Nam á, thì đừng có đổ thừa người ta nghe chưa? Ác mồm ác miệng, ăn cơm chứ đâu phải ăn xít đâu mà cứ ngồi đó pha phán xét cũng như là đi chê trách người ta. Mình đã giúp gì được chưa? Cái tâm sinh tướng mà cái tướng của mình không đẹp vậy đó là làm gì mình có tâm cũng như làm gì mình có điều kiện để mà gọi là chăm sóc và mua hột xoàn như người ta. Đó, ghét hay thích thì cái quyền của mình nhưng bớt nói lại để cho sang nha chứ, đừng có lên đây mà ngồi sồn sồn sủa.